Tiếng chuông chùa tháng ngày êm đềm. Tác giả chưa rõ. Tiếng chuông vọng cõi đời ấm, ngưu lang chức nữ về với nhau. Chuông rung vang trong đồng xanh, tình thơ trong lòng an lành. Tình yêu ngập trải tim ta, chuông rung cầu nguyện hòa bình. Rằm tháng 7 yên lành hồn.